Xin chào tất cả mọi người, và hôm nay tiếp tục quay trở lại cái phần giới thiệu các thiết bị âm thanh karaoke. Mình sẽ giới thiệu đến tất cả mọi người một cái dòng sản phẩm vang cơ đến từ thương hiệu CSA, model là 6688. Sản phẩm là hàng chính hãng của công ty và được bảo hành 12 tháng cho quý khách hàng yên tâm sử dụng. Ở đây là hình thức mặt trước của sản phẩm, logo của thương hiệu CSA và model là 66KA6688 hay chúng ta cũng từng gọi là lọc phát phát. Ở đây là mặt sau. Bây giờ mình sẽ giới thiệu chi tiết hơn về phần hình thức cũng như là các chiếc áp để chúng ta điều chỉnh trên con vang này. Con vang này thì được tích hợp các chức năng thông minh, tính năng thông minh như là Bluetooth này, cổng quang hoặc là USB. Thì Bluetooth ở trên con vang này đã được nâng cấp lên là 5.0 cho chất lượng âm thanh nó hay hơn cũng như là cái sóng nó được xa hơn. Đấy, thì phần hình thức mặt trước này thì bao gồm khu này thì có cái phần màn hình rất là rộng. Đấy, trên vang cơ thì cái sản phẩm này là làm cái màn hình ưu tiên rất là rộng nhé, hiển thị các mức âm lượng của nhạc, mix, effect thì con này có echo và dì vật. Đấy, thì chúng ta tăng giảm bao nhiêu thì nó sẽ hiển thị ở trên cái hàng thông số này. Đấy, rất là dễ nhìn và rất là dễ căn chỉnh. Tiếp đến thì phía bên này có exciter, hiển thị mức exciter là cái để nâng tiếng mic ấy. FBX là tắt bật chức năng chống hú này, delay này, repeat, dì vật. Đấy, và trên này thì có một cái hàng để chúng ta chọn tín hiệu nhạc vào bằng cổng nào thì nó sẽ hiển thị ở trên này. Đấy, rất là hay và dễ là chỉnh. Đấy, còn đây thì bao gồm các chiếc áp để chúng ta điều chỉnh theo ý muốn. Có hai lỗ mic đằng trước và một lỗ mic đằng sau. Đấy, hai cổng mic trước và một cổng mic đằng sau thì tương ứng với lại các cổng mic thì sẽ có chiếc áp này, từng cổng mic sẽ có một chiếc áp để chúng ta điều chỉnh cái âm lượng riêng của từng cổng mic được. Phía bên này thì có delay, chiếc áp delay, repeat, reverb, và đây là có trộn. Cái chiếc áp này là để cho phép chúng ta là trộn giữa reverb và echo. Ai thích hát nhiều reverb chúng ta xoay về phía reverb thì nó sẽ thiên nhiều reverb hơn. Ai thích hát nhiều echo chúng ta xoay về hướng echo thì nó sẽ nhiều echo hơn. Đấy, hoặc là chúng ta có thể là để ở giữa để 50-50. Ở đây thì delay hay là repeat hay reverb chúng ta điều chỉnh thì nó sẽ hiển thị, nó sẽ nhảy số trên này. Đấy, chúng ta đây delay này, nó sẽ nhảy số trên này nên nó rất là dễ căn chỉnh nhé. Phía bên này thì có cổng USB, nút nhấn và có 4 nút nhấn này. Nút này để cho chúng ta là chọn các tín hiệu nhạc vào. Đấy, các cổng tín hiệu nhạc vào. Lách bài, tạm dừng USB. Đấy là 3 nút này. Thế còn bên dưới này thì bao gồm để cho chúng ta là chỉnh mic này, nhạc này. Cái phần mic sẽ khoanh vùng là từ đây đến đây. Và có nút nhấn để chúng ta tắt bật chức năng chống hú nhé. Đấy, FBE. Exciter này có tác dụng là để nâng tiếng mic. Khi chúng ta nhấn chống hú vào thì nó sẽ có hai mặt. Nó không hú nhưng ngược lại là tiếng mic nó sẽ hơi bị khô và hơi bí một chút, nên là hãng đã thiết kế ra một cái nút exciter này để chúng ta điều chỉnh. Chúng ta tăng lên thì nó sẽ bay tiếng mic hơn và hát nó nhẹ, nó sáng tiếng hơn một chút. Đấy, bù lại cho cái chống hú này là vừa. Hay tiếp đến là bao gồm các chiếc áp là bass, trung, chép để cho phép chúng ta điều chỉnh theo từng tông giọng của từng người. Đấy, bass, trung, chép này. Và đây là phần để chỉnh nhạc thì bao gồm có bass, trung và chép. Đấy, chúng ta thích nghe nhiều bass hay là nhiều chép hoặc là ít bass ít chép thì chúng ta tự điều chỉnh. Ba cái chiếc áp này là cái chiếc áp mà chúng ta hay sử dụng nhất này. Đấy, bao gồm có effect trong này thì có cả echo và reverb. Đấy, chúng ta thích hát nhiều hiệu ứng thì chúng ta tăng lên, ít thì giảm đi. Đấy, còn đây là mic, to nhỏ của mic, nhạc là to nhỏ âm lượng của nhạc. Thì chúng ta xoay cái chiếc áp này thì nó sẽ nhảy các thông số ở trên này. Đấy. Thế còn đây là phía mặt sau thì bao gồm có hai cổng đường AV tín hiệu nhạc vào bằng đường AV. Đấy. Đây là cái chiếc áp để giới hạn cái mức âm lượng nhạc vào nhé. Còn đây là dâu anten bắt sóng Bluetooth, cổng quang optical, cổng mic phía sau. Chúng ta sử dụng mic không dây, chúng ta cắm cái cổng này để cho nó gọn này. Và đây có 4 cái chiếc áp, thì hai chiếc áp này để cho chúng ta điều chỉnh là cái mức nhạc và mic. Hai chiếc áp này để cho chúng ta điều chỉnh cái mức nhạc và mic của cổng SRSL. Đây là cổng loa phía sau hoặc là loa center. Đấy, con này nó không có cổng center thì nó sẽ có cổng SRL tương ứng với lại cổng center ở trên những con vang cơ khác bằng đường là đường AV. Đấy. Tiếp đến là hai chiếc áp này để cho chúng ta là tăng giảm cái mức âm lượng của cổng sub, đây cổng
bát ao này, súp này ra nó trầm đấy, hoặc là cắt giải của súp, cắt giải tần của súp nhé, bằng hai chiếc áp này to nhỏ và cắt giải tần của súp. Còn đây là khu vực đường ra của con vang thì sẽ bao gồm đường SRL bằng đường AV, đường led và line loa trái và loa phải bằng đường AV. Đấy, chúng ta kết nối âm ni thì chúng ta có thể cắm bằng đường AV này. Thế còn đây là đường súp này, ra súp này. Đấy, thì cũng bằng đường AV. Còn đây là đường bằng jack ca lông để chúng ta kết nối xuống cục đẩy hoặc âm ni cũng được. Đây là red và line trái và phải, hoặc là đây là cổng ra loa súp. Đây, phía mặt sau. Đây, tổng thể mặt trước và mặt sau và các tính năng của con vang thì mình đã giới thiệu đến mọi người. Và quý khách hàng nào có nhu cầu mua sản phẩm thì hãy vui lòng liên hệ mình có số điện thoại là 0826 252 688, địa chỉ tại phố Lẻ Hưng Hà, Thái Bình. Bây giờ thì mình sẽ test một cái đoạn chất âm karaoke của con vang này để mọi người chúng ta cùng lắng nghe và trải nghiệm. Đầu tiên thì đoạn đầu mình sẽ hát bằng cái chế độ là nhiều echo nhé, ít reverb. Đi 1 2 5 6 7 đi 1 2 2 trái tim mình chẳng còn chi nữa, sao lòng ta cứ mãi quấn quẩn khi trời mưa và dường như đêm từng nhớ vẫn chưa phai mờ. Đoạn đường ngày xưa anh cùng em chung bước đi về, đoạn đường hôm nay riêng mình anh thấy có thể chi được vào tình yêu, sao giờ đây sẽ đôi chia đôi trong tình yêu, bởi vì đâu ai chúng ta không để có nhau. Còn nhớ những lúc đông vui vui với nhau, em được tươi cười và em nói em sẽ mãi yêu đến trọn cuộc đời. Thời gian như con nước trôi, đời em như cơn gió thôi, và giờ đây em vô anh một mình đơn thôi. Nếu bắt chước em đừng nói có nên tốt hơn người ơi, và anh chẳng cần bận tâm những điều dân dối. Nếu bắt chước em đừng nói những yêu đâu mối, thì đâu buồn chỉ vì mỗi đứa một phương trời. Rồi mình hát bằng cái chế độ là nhiều echo. Bây giờ mình sẽ giảm echo đi để lửa echo lửa reverb này.
vừa rồi thì mình có test qua một cái đoạn chất âm của cái sản phẩm vang cơ đến từ thương hiệu CA Sound, model là 6688. Và quý khách hàng nào có nhu cầu mua sản phẩm thì vui lòng liên hệ mình có số điện thoại là 0826 252 688. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã quan tâm và theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.